Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại chuyên mục hướng dẫn nhân vật của Reverse 1999 trên kênh của Babo. Vậy là một phiên bản cập nhật mới lại bắt đầu. Và ở phiên bản 1.8 này, chúng ta sẽ được du hành tới vùng cực lạnh giá, nơi ở của những người dân trong thị trấn nhỏ mang tên Rayaski. Và Vila hiện đang là giáo viên dạy học cho lũ trẻ của thị trấn, mang trong mình dòng máu Rusaka, một nhánh khác của dòng họ người cá. Thế nhưng, cô nàng gần như đã muốn quên đi hoàn toàn danh tính của mình để có thể tạo dựng một tương lai mới ở thị trấn này. Vila tin rằng mình có thể ở lại đây mãi mãi, nhưng liệu rằng cô có thực hiện hóa được ước mơ của mình hay không? Trong số ngày hôm nay, hãy cùng mình tìm hiểu thêm và phân tích về nhân vật này. Intro nào! Vila được thiết kế là một nhân vật hỗ trợ hồi phục trong đội hình, mang thuộc tính Blend và gây sát thương Mental Dam, mặc dù bộ kỹ năng của cô nàng không hề gây sát thương. Điểm đặc trưng của Vila đến từ cơ chế cường hóa Rusaka của kỹ năng Ultimate, mang lại rất nhiều hiệu ứng có lợi cho đồng đội và bản thân. Tiêu biểu là việc cường hóa khả năng buff sát thương hay là gia tăng lượng hồi phục cho đồng đội. Thế nên, hãy cùng mình tìm hiểu ngay về bộ kỹ năng của Vila để có thể nắm rõ hơn về những hiệu ứng này. Đầu tiên, Rusaka là một trạng thái cường hóa đặc trưng của cô nàng. Đây là một loại special buff nên là có biểu tượng màu vàng và không thể bị thanh tẩy. Vila chỉ có thể nhận hiệu ứng Rusaka qua Ultimate. Cụ thể là khi thi triển Ultimate, cô nàng sẽ nhận trạng thái Rusaka trong vòng 3 hiệp ở Pochet 0 đến Pochet 4 và tăng lên 4 hiệp duy trì ở Pochet 5. Về tác dụng của hiệu ứng thì đây đơn thuần là một bộ đếm hiệu lực cho trạng thái cường hóa. Ngoài ra thì trên thực tế không còn chức năng nào khác. Những hiệu ứng cường hóa của Rusaka sẽ được nêu ra trong từng kỹ năng mà mình sẽ đề cập ngay sau đây. Kỹ năng đầu tiên của Vila là Beating Heart, một loại kỹ năng buff đơn mục tiêu. Khi thi triển, Vila cung cấp cho một đồng minh chỉ định buff Song of Generosity trong vòng 2 hiệp. Đây là một loại hiệu ứng Startup với hiệu quả gia tăng 20% tỷ lệ bạo kích và 20% sát thương bạo kích cho người nhận buff. Đồng thời, nếu người nhận buff gây sát thương Mental Dam, thì Song of Generosity còn gia tăng thêm 10% tỷ lệ bạo kích và 20% sát thương bạo kích nữa. Có thể thấy, lượng gia tăng chỉ số của kỹ năng ở mức tốt và mang lại giá trị rất lớn khi sử dụng lên chủ lực hệ Mental Dam. Thế nên, ta có thể thấy ngay định hướng của Vila sẽ phát huy hiệu quả tối ưu khi đi cùng với những chủ lực gây sát thương của hệ này. Ngoài ra, nếu kỹ năng được thi triển ở mốc 2 sao hay 3 sao, thì đồng minh còn nhận thêm 1 hoặc 2 cộng dồn Power Burst tương ứng, giúp gia tăng 25% sát thương cho đòn tấn công kế tiếp. Nhìn chung, lượng sát thương gia tăng ở mức ổn. Tuy nhiên thì khi lên mốc thẻ cao hơn, lượng buff chỉ số bạo kích từ Song of Generosity vẫn giữ nguyên. Do đó, giá trị của kỹ năng sẽ bị thất thoát khi lên mốc thẻ 2 sao và 3 sao, nên mình sẽ không khuyến nghị chủ động di chuyển và kết hợp thẻ này. Kế đến, khi ở trong trạng thái Rusaka, thì hiệu ứng Song of Generosity sẽ được nâng cấp thành Song of Passion. Lúc này, khi người nhận buff sử dụng các thẻ cơ bản để tấn công, thì còn được gia tăng một lượng khá skill sát thương cho kỹ năng đó. Ví dụ như kỹ năng của Marcus gây 520% skill sát thương ở mốc thẻ 3 sao, thì sau khi nhận hiệu ứng Song of Passion, kỹ năng sẽ tăng lên thành 520 cộng 200% bằng 720% skill sát thương. Điểm đặc biệt ở đây là sẽ có một số loại kỹ năng không kích hoạt được hiệu ứng này. Ví dụ như là các loại thẻ buff, debuff, hồi phục hay là các kỹ năng Ultimate thì sẽ không được gia tăng skill. Các kỹ năng đòn đánh theo sau như của Yunangji hay là Lilia chỉ gia tăng skill sát thương cho kỹ năng chính mà sẽ không gia tăng cho đòn extra action. Các kỹ năng đòn đánh theo sau của 37, ISO, vân vân thì cũng sẽ không nhận gia tăng sát thương. Và ta có thể kết luận rằng những kỹ năng được miêu tả chính xác skill sát thương ở mốc thẻ 1 sao, 2 sao và 3 sao thì mới nhận được hiệu ứng gia tăng sát thương từ Song of Passion. Nên là các bạn hãy lưu ý điều này. Bên cạnh đó, lượng skill gia tăng ở mốc thẻ 2 sao và 3 sao sẽ cao hơn hẳn so với mốc 1 sao. Do vậy, khi chủ lực nhận buff Song of Passion từ Rusaka, thì ta sẽ khuyến khích sử dụng thẻ 2 sao hay 3 sao của chủ lực để có thể tối ưu hóa lượng khuếch đại sát thương từ buff này. Còn một điểm lưu ý nữa là khi không ở trạng thái Rusaka, thì Song of Generosity là một loại hiệu ứng Startup và có thể bị thanh tẩy. Còn khi ở trạng thái Rusaka, thì Song of Passion lại là một burst status và không thể bị thanh tẩy. Các bạn có thể chú ý điều này khi tương tác với các bộ đếm buff hay là khi gặp những kẻ địch có khả năng xóa hiệu ứng. Ngoài ra thì sẽ chỉ có một loại buff Song of Generosity hoặc là Song of Passion cùng tồn tại trong một thời điểm, nhưng đây không phải là điều quá bận tâm. Kế đến, kỹ năng thứ hai của Vila là Wordless Song, một loại kỹ năng dạng hồi phục. Khi thi triển, cô nàng sẽ hồi lại một lượng khá HP cho một đồng minh chỉ định. Đồng thời, đồng minh đó nhận thêm một cộng dồn Stardiness, giúp giảm 25% sát thương nhận phải cho đòn tấn công kế tiếp. Bên cạnh đó, nếu cô nàng ở trong trạng thái Rusaka, thì kỹ năng còn hồi phục thêm 2 lần nữa cho đồng minh có lượng HP thấp nhất trong đội. Điều đó dẫn tới việc khi có Rusaka thì kỹ năng có thể hồi máu nhiều mục tiêu và có thể lên tới 3 mục tiêu do cơ chế hồi phục 2 lần của lượt hồi phục thêm.
Chính vì thế, mình đánh giá kỹ năng hồi HP có cơ chế tốt. Việc lựa chọn nhân vật thấp máu một cách thông minh giúp cải thiện điểm yếu của hiệu ứng hồi máu đơn mục tiêu. Thế nhưng, kỹ năng có lượng hồi phục không cao khi ở trạng thái bình thường, và chỉ khi ở trạng thái Rusaka thì mới trở lại mức hồi phục trung bình. Do vậy, theo mình, Wordless Song không mang lại hiệu quả cao trong chiến đấu, nên là kỹ năng có giá trị không quá tốt khi sử dụng. Tuy nhiên thì nhược điểm đó sẽ được bù lại cho hiệu ứng của Ultimate. Bright Burst Space là một loại kỹ năng buff cho toàn đội hình. Ngoài việc Ultimate sẽ đưa Villa vào trạng thái Rusaka như mình đã nêu ở trên, thì Ultimate còn có khả năng thanh tẩy toàn bộ hiệu ứng xấu của Pheta, bao gồm Start Down, Negative Status và Control. Đây là một loại hiệu ứng vô cùng giá trị, là phiên bản nâng cấp hơn so với Ultimate của Tufari khi có khả năng kích hoạt nội tại một cách ổn định. Bên cạnh đó thì khi thi triển Ultimate, toàn bộ buff Song of Generosity sẽ chuyển thành Song of Passion và reset lại hiệu lực. Ví dụ như Marcus của mình đang có buff Song of Generosity chỉ còn lại một hiệp hiệu lực, thì sau khi sử dụng Ultimate, Marcus ngay lập tức nhận buff Song of Passion với 2 hiệp hiệu lực được reset lại. Có nghĩa là khi Villa trong trạng thái Rusaka, thì buff của Beating Heart sẽ luôn là Song of Passion. Và tận dụng hiệu ứng reset lại của Ultimate thì ta có thể kéo dài hiệu lực của buff lên thêm một hiệp. Điều này có ý nghĩa rất quan trọng, ảnh hưởng tới vấn đề vận hành của cô nàng mà mình sẽ nêu thêm ở phần sau. Ngoài ra thì còn một lưu ý nhỏ là ta không thể nhận thẻ kỹ năng Ultimate khi trong trạng thái Rusaka. Có nghĩa là sau khi sử dụng Ultimate, trong 3 hiệp của Rusaka, nếu Villa hồi lại đầy Moxie quá nhanh thì sẽ không nhận thêm thẻ Ultimate khi đủ Moxie nữa. Điều này sẽ không ảnh hưởng quá nhiều, bởi vì trên thực tế, Villa không cần rush nhanh Moxie đến thế. Tuy nhiên thì nó sẽ ảnh hưởng một chút tới giá trị của Portrait 5 khi hiệu lực của Rusaka được tăng thêm một hiệp ở mốc này. Bên cạnh đó, Rusaka còn ảnh hưởng tới nhiều hiệu ứng khác được mô tả trong phần Insight của Villa. Điển hình như là khi trong trạng thái Rusaka thì Villa sẽ nhận thêm một thẻ Bricas vào đầu mỗi hiệp. Thẻ Bricas này có tác dụng buff lên một đồng minh, cung cấp thêm một điểm Moxie và một điểm Eureka cho đồng minh đó. Đây là một loại thẻ Bricas đặc biệt hơn so với thẻ của Spathodia hay là Marcus. Đó chính là kỹ năng được phân dạng là một loại thẻ Versatile, không hề tiêu tốn hành động của lượt thi triển. Có nghĩa là ví dụ như trong hiệp bạn chỉ sử dụng được 3 lần kỹ năng, thì thẻ này sẽ không tính vào 3 lần sử dụng đó, tương tự như các thẻ hiệu ứng Versatile của UTTU. Ngoài ra thì thẻ này sẽ luôn xuất hiện sau các thẻ Bricas của Marcus hay là Spathodia, nên là xác suất tự động kết hợp thẻ của những nhân vật này vẫn sẽ được bảo đảm. Có thể thấy, tuy rằng trạng thái Rusaka kéo dài 3 hiệp, nhưng cơ chế sẽ trừ ngay một hiệp sau khi sử dụng Ultimate. Do đó, ta sẽ chỉ nhận được 2 thẻ Bricas mỗi khi sử dụng Ultimate, đồng nghĩa với việc thêm 2 điểm Moxie và 2 điểm Eureka miễn phí, nên là hãy lưu ý điều này. Ngoài ra, khi tiêu diệt hết kẻ địch vào cuối phase để sang phase sau, thì kỹ năng Bricas thi triển sau sẽ không được sử dụng, nên là hãy chú ý điều này trong trường hợp ải đấu có nhiều phase, chủ động thi triển trước Bricas để tránh lãng phí tài nguyên từ kỹ năng. Bên cạnh đó, Villa còn có khả năng hồi phục tự động vô cùng giá trị ở mốc Insight 3. Đó chính là khi trong hiệp, nếu Villa không sử dụng thẻ kỹ năng, thì cô nàng sẽ hồi phục cho toàn Pheta một lượng khá HP vào cuối hiệp. Còn khi ở trạng thái Rusaka, thì Villa sẽ hồi lại thêm một lượng HP cho tất cả đồng minh vào cuối hiệp nữa. Lưu ý rằng, 2 lượt hồi phục này là 2 hiệu ứng độc lập, nên nếu trong trạng thái Rusaka và Villa không thi triển kỹ năng, thì cô nàng sẽ hồi phục 2 lần. Về điều kiện kích hoạt, thì 2 thẻ kỹ năng thường và Ultimate sẽ được tính vào điều kiện. Khi sử dụng những thẻ này thì sẽ không kích hoạt hồi phục vào cuối hiệp. Tuy nhiên thì thẻ Bricas lại không được tính là thẻ kỹ năng, nên nếu như trong hiệp Villa chỉ sử dụng thẻ Bricas thì vẫn sẽ được kích hoạt hồi máu. Ngoài ra thì cơ chế hồi máu này còn có một số đặc tính khác như sau. Đầu tiên là cơ chế hồi phục không được tính là extra action. Thứ hai là các kỹ năng hồi phục tự động đều không thể bạo kích. Điều này sẽ ảnh hưởng lớn tới việc build chỉ số cho Villa. Thứ ba là hiệu ứng Silent không thể ngăn được khả năng hồi máu tự động này, mặc dù cơ chế của Silent có thể ngăn cản được kỹ năng hồi phục. Nhìn chung, với cơ chế hồi phục tự động này, thì Villa trở nên vô cùng mạnh mẽ trong vị trí healer, do có thể đảm bảo được khả năng duy trì của đội hình mà không tiêu tốn quá nhiều tài nguyên cho kỹ năng hồi máu, và còn bù đắp lại được khuyết điểm hồi phục không quá tốt của kỹ năng này. Bên cạnh đó thì Insight của cô nàng sẽ cung cấp một số hiệu ứng phụ trợ khác, ví dụ như là giảm 8% sát thương nhận phải từ Insight 2, giúp gia tăng độ chống chịu nhất định. Hay là khi vào trận đấu, Villa sẽ nhận ngay thêm một điểm Moxie. Đồng thời, với mỗi nhân vật hệ Mental Dam ở trong trận, thì Villa sẽ còn nhận thêm một điểm Moxie tương ứng, và tối đa là 2 điểm, dẫn đến việc cô nàng có thể nhận tối đa 3 Moxie ngay khi vào trận, giúp cho Villa lấy được Ultimate một cách nhanh chóng để có thể tiến vào chu kỳ vận hành. Tổng kết lại, thì Villa sở hữu một bộ kỹ năng với rất nhiều hiệu ứng khác nhau. Về khả năng gia tăng sát thương, thì Villa có thể cung cấp chỉ số bạo kích rất tốt và ổn định. Ngoài ra thì các hiệu ứng tăng skill sát thương hay là tăng đam bonus còn phụ trợ đáng kể cho khả năng này. Mặc dù kỹ năng hồi máu không mang lại giá trị quá tốt, nhưng mà lượng hồi phục tự động từ Insight lại rất hiệu quả, nên là về tổng thể, Villa có thể hỗ trợ duy trì ở mức tốt.
Do đó, với khả năng duy trì nhiều hiệu ứng có lợi khác nhau cho đội hình, thì Villa trở thành một hỗ trợ mang lại giá trị cao. Và hãy cùng mình tìm hiểu kỹ hơn về vận hành của cô nàng. Đầu tiên, có thể thấy rằng khắp các mô tả của bộ kỹ năng đều có dấu vết của trạng thái Rusaka. Do đó, trạng thái Rusaka có ảnh hưởng rất lớn, mang lại hiệu quả đột phá so với trạng thái thông thường. Nên là ta sẽ hướng tới tối ưu cho Ultimate của Villa để có thể duy trì hiệu ứng buff Song of Passion một cách ổn định. Kể đến, hãy cùng phân tích một chút về lợi ích của thẻ Precast. Giả sử rằng trong một chu kỳ của đội hình, ta phải sử dụng 5 kỹ năng của Villa và 5 kỹ năng của chủ lực chính, tổng cộng là 10 thẻ để có thể lấy được 2 kỹ năng Ultimate. Và thẻ Precast xuất hiện, giúp hỗ trợ 2 điểm Moxie trong chu kỳ đó và rút ngắn tổng số thẻ phải sử dụng là 8 thẻ kỹ năng. Mình sẽ đưa ra ví dụ về trường hợp Villa nhận 2 Moxie từ thẻ Precast, trường hợp chủ lực nhận 2 Moxie và trường hợp mỗi nhân vật nhận 1 Moxie. Thì có thể thấy, với tổng số kỹ năng phải thi triển là cố định, thì trường hợp sử dụng 2 thẻ Precast cho Villa mang lại lượng sát thương lớn nhất. Lý do cho vấn đề này là việc thay thế 2 kỹ năng không có lợi sẽ tốt hơn việc thay thế 2 kỹ năng mang lại lợi ích gây sát thương. Nên ta có thể kết luận, sử dụng thẻ Precast cho nhân vật có kỹ năng thường có giá trị thấp và kỹ năng Ultimate có giá trị cao sẽ đem lại hiệu quả tối ưu nhất. Thế nên, tổng quan thì ta có thể luôn luôn sử dụng thẻ Precast cho Villa trong hầu hết mọi trường hợp. Điều đó dẫn tới vận hành chi tiết của Villa với chu kỳ 5 hiệp như sau. Khi chưa vào chu kỳ, ta sẽ sử dụng buff cho chủ lực trước khi lấy được đủ Moxie. Và khi đã có Ultimate, thì ở hiệp đầu tiên, thi triển Ultimate với mục đích reset lại hiệu lực của buff và nâng cấp hiệu ứng lên Song of Passion. Ở hiệp thứ 2 và thứ 3, sử dụng thẻ Precast cho Villa để có thể hồi lại Moxie. Đồng thời, sử dụng thẻ buff vào đầu hiệp thứ 3 để lấy lại hiệu ứng buff cho chủ lực. Hiệp thứ 4 có thể không hành động để kích hoạt thêm khả năng hồi máu tự động. Còn ở hiệp thứ 5 thì sẽ hồi lại Moxie qua việc sử dụng thêm thẻ heal và sử dụng thẻ buff trước Ultimate để chuẩn bị cho chu kỳ tiếp theo. Bằng cách này, ta có thể có 4 hiệp mà chủ lực có buff Song of Passion để dồn sát thương. Ngoài ra thì kỹ năng heal có thể sử dụng linh hoạt trong chu kỳ, hoặc là thay bằng kỹ năng buff đều được, với mục đích chính chỉ là lấy đủ 5 điểm Moxie. Có một lưu ý nhỏ là nếu bạn không đủ Moxie cho một chu kỳ, thì có thể kéo dài chu kỳ thêm mà không có quá nhiều ảnh hưởng. Bởi vì Villa chỉ là một nhân vật hỗ trợ, nên là ta sẽ cần quan tâm tới vận hành của chủ lực chính trong đội hình hơn. Khi này, nếu kéo dài chu kỳ, thì ta cũng nên hướng tới việc dồn sát thương khi Villa trong trạng thái Rusaka, giúp đem lại hiệu quả tối ưu nhất. Kể đến, về đội hình của Villa thì mình sẽ không có nhiều điều để nói. Căn bản vì Villa là một hỗ trợ hồi phục vô cùng đa dụng, nên cô nàng có thể ghép cặp với hầu hết mọi đội hình cần tới một nhân vật duy trì. Bất kể là chủ lực gây sát thương Reality Dam hay là Mental Dam, đều đem lại hiệu quả tốt ở thời điểm hiện tại. Tuy nhiên thì chủ lực gây sát thương Mental Dam sẽ được hưởng lợi nhiều hơn từ Villa, điển hình như là Marcus, Melania, Calabona hay là Winsong. Trong đó thì Marcus sẽ được hưởng lợi lớn nhất, do đặc trưng của Marcus đang thiếu một healer phù hợp ở thời điểm này. Hơn nữa thì các kỹ năng 2 sao và 3 sao từ Marcus cũng sẽ được gia tăng sát thương lớn hơn từ Song of Passion như mình đã nêu ở trên. Ngoài ra thì Winsong sắp ra mắt cũng sẽ phù hợp với Villa, khi mà hiệu ứng gia tăng skill từ Song of Passion không tác dụng với kỹ năng Ultimate, trong khi Winsong gây sát thương chủ yếu qua kỹ năng thường. Kể đến, hãy cùng mình tìm hiểu về việc xây dựng chỉ số cho Villa sao cho hợp lý. Như đã đề cập ở trên, thì Villa không có khả năng hồi phục bạo kích qua kỹ năng hồi máu tự động, trong khi đây lại là kỹ năng hồi phục chủ đạo của cô nàng. Thế nên, Villa sẽ chỉ hướng tới chỉ số attack là chính, để có thể tối ưu cho hiệu ứng này. Bên cạnh đó thì chỉ số Damage Taken Reduction cũng nên được chú ý, giúp tăng cường khả năng chống chịu cho Villa. Đầu tiên, về Resonance, các bạn có thể tham khảo một trong hai phương án sau. Phương án đầu tiên sẽ ưu tiên chỉ số Attack, trong khi phương án thứ hai sẽ bổ sung thêm một chút hiệu quả chống chịu qua chỉ số Damage Taken Reduction. Vì là một nhân vật hỗ trợ, nên các bạn có thể tùy chọn phương án Resonance phù hợp với bản thân, bởi vì các phương án không có sự chênh lệch hiệu quả quá nhiều. Tuy nhiên thì mình sẽ ưu tiên phương án gia tăng chỉ số Damage Taken Reduction hơn, giúp Villa có khả năng chống chịu tốt hơn. Còn về các sự lựa chọn sidekick thì không thể không kể đến trấn Dawn is Coming, có thể nhận được miễn phí trong event của phiên bản. Sidekick có lượng attack ở mức khá và có thêm chỉ số healing đàn qua dòng phụ. Đồng thời, mỗi khi sử dụng kỹ năng buff đơn mục tiêu, thì người trang bị sẽ hồi lại một lượng khá HP cho đồng minh thâm máu nhất trong đội hình, hoàn toàn phù hợp với bộ kỹ năng của Villa. Tuy nhiên, nếu như không tiếp cận được trấn, thì ta còn có một số lựa chọn khác cũng sẽ mang lại hiệu quả tốt, điển hình như là Her Second Life hoặc là That Inquisitive Deer ở dòng sidekick 6 sao. Mặc dù Villa sẽ không tận dụng tối đa hiệu quả của nội tại, nhưng vẫn sẽ mang lại lượng hồi phục tốt do những sidekick có lượng attack ở mức tốt. Còn về các sidekick 5 sao có thể sử dụng là Laughter and Laughter, Take the Hard Journey hay là Decode đều mang lại hiệu quả hỗ trợ ở mức ổn, trong khi tiết kiệm tài nguyên hiệu quả cho những người chơi mới. Nhìn chung, Villa là một nhân vật hỗ trợ hồi phục
nên là các Psykeep đều không mang lại hiệu quả cách biệt trong chiến đấu. Do vậy, nếu như bạn không đủ tài nguyên để nâng cấp Psykeep mới, thì bạn hoàn toàn có thể sử dụng những Psykeep cũ hơn mà vẫn đem lại giá trị ổn, không ảnh hưởng tới cốt lõi hiệu ứng gia tăng sát thương của Villa. Các bạn có thể tham khảo thêm về hiệu quả hồi phục của các Psykeep ở bảng dưới đây. Còn về Portrait của Villa, thì theo mình, cả một Portrait đều đem lại giá trị khá tốt, tuy nhiên thì sẽ có sự chênh lệch hiệu quả ứng với các chủ lực đi cùng. Đầu tiên, ở Portrait 1 và Portrait 3, Villa được gia tăng tỷ lệ bạo kích và sát thương bạo kích cho hiệu ứng buff lên 30% và 40%. Lượng gia tăng này có hiệu quả cho cả hai loại buff Song of Generosity và Song of Passion. Tuy nhiên thì chú ý rằng, Portrait không gia tăng bạo kích cho lượng tăng thêm của chủ lực hệ Mental Dam. Nhìn chung thì cả hai Portrait đều tăng thêm trực tiếp scale bạo kích cho hiệu ứng, nên mang lại hiệu quả khá cao cho Villa trong hầu hết mọi trường hợp. Nên là mình đánh giá cả hai mốc Portrait đều ở mức tốt. Còn về Portrait 2 và Portrait 4, Villa được gia tăng thêm lượng buff scale từ Song of Passion. Mặc dù hiệu ứng gia tăng scale có giá trị tốt, nhưng hiệu quả của hai mốc Portrait sẽ phụ thuộc vào chủ lực đi cùng Villa, do đặc trưng của buff scale không tác dụng với kỹ năng Ultimate như mình đã đề cập ở trên. Do đó, đối với những chủ lực gây trung bình sát thương lớn qua Ultimate, ví dụ như là Marcus, thì giá trị của hai mốc Portrait sẽ không được cao. Còn khi đi cùng với những chủ lực gây sát thương chủ yếu qua kỹ năng thường, chẳng hạn như là Winsong, thì hai mốc Portrait này sẽ phát huy hiệu quả tốt. Nên là nhìn chung, mình đánh giá hai mốc Portrait này ở mức khá ổn. Cuối cùng, Portrait 5 tăng thêm một hiệp hiệu lực của trạng thái Rusaka lên 4 hiệp. Nhìn chung, Portrait 5 không mang lại hiệu quả cao, bởi vì mốc này chỉ kéo dài trạng thái Rusaka, chứ không kéo dài hiệu quả của buff sát thương, nên là ta sẽ chỉ cảm thấy thoải mái hơn một chút trong vấn đề vận hành, có thể kéo dài chu kỳ thêm mà vẫn đảm bảo khả năng hỗ trợ. Do đó, mình đánh giá Portrait 5 chỉ ở mức khá. Các bạn có thể tham khảo thêm về hiệu quả của các mốc Portrait ở bảng dưới đây. Tổng kết lại thì Villa là một nhân vật hỗ trợ hồi phục mạnh mẽ và linh hoạt. Với bộ kỹ năng mang lại rất nhiều hiệu ứng có lợi, thì cô nàng có thể trở thành healer quốc dân bên cạnh Tooth Fairy ngay sau khi được ra mắt. Không chỉ sở hữu khả năng duy trì ở mức khá ổn, mà khả năng gia tăng sát thương lớn mang lại giá trị vô cùng tốt nếu được tối ưu trong đội hình. Vì vậy, sở hữu Villa ngay cả khi chỉ ở Portrait 0 cũng sẽ đem lại giá trị rất tốt cho tài khoản của các bạn. Trên đây là những chia sẻ của mình về nhân vật Villa. Nếu các bạn cảm thấy hữu ích, đừng quên nhấn like và subscribe để mình có thêm động lực làm video. Chúc các bạn có một buổi sáng, buổi trưa và buổi tối tốt lành. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại! I will remember your sacrifice. Disco? Hot stare. Like a metaphor? Right. I know the world, and this is an alien city. We share the same dream. Are we really doing this? This book? To a brighter future for everyone. Great. No mistakes. Transcribe. The moment of silence. You can do this, this book? Learn from silence. Now it's easier to understand. Great. No mistakes. Se peccarono su quest'erba cole. I will remember your sacrifice. Are we really doing this? Keep up the pace. To transcribe. The moment of You utterance. can do this. Are we really doing this? We walk in long nights. Now it's easier to understand. Great. No mistakes. Keep going. For our dream, comrade.
She lies with you. I will remember your sacrifice. I admire your courage. Sharp fangs. Together, we are fearless. So long lives this, and this gives power to thee. Stay balanced. Stay balanced. We share the same dream. First, maintain balance. To a brighter future for everyone. All in the palm of my hand. Premia sereno intenso ad infinito. Sempre caro mi fu quest'ermo cole. The moment of silence. Hold your breath. And now for the final element. Until the torch is lit. Rise, fall, and flourish. All in the palm of my hand. This isn't over yet. I admire your courage. First, hold your breath. Keep up the pace. All these moments. The moment of utterance. Hold your breath. First, maintain balance. Until the torch is lit. Take the lead. Stay balanced. I will remember your And now sacrifice. for the final element. Sharp fangs. Rise, fall, and flourish. I gave it my all.